Hello everyone, welcome back to my YouTube channel and my name is Alice and I am the founder and trainer of the non-profit project Being English Teacher with Alice, and this is a video in the series of ICT for English Teachers. Xin chào tất cả các thầy cô và chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với series video giúp các thầy cô cải thiện kỹ năng công nghệ thông tin của mình. Và mình tên là Teacher Alice. Ok, và mọi người ơi thì có rất là nhiều cô giáo đã từng đặt câu hỏi cho mình là Alice ơi, vì sao mà bạn quay video lúc nào nó cũng trong và nó không bị tiếng ồn như thế? Thật ra là cách đây hơn 1 tháng trở về trước thì khi mà mình ở trời nắng nóng ấy, khi mà mình dạy online ấy, lúc nào mình cũng phải tắt hết quạt đi, rồi bởi vì nhà mình không có điều hòa ấy thì tắt hết quạt đi, vì là khi dạy online thì nó sẽ gây ra những cái tiếng ồn rất là khó chịu, thì học sinh sẽ cảm thấy là dizziness, đau đầu quá. Thế nên là lúc nào mình phải tắt đi, thế là mặt lúc nào cũng mồ hôi vì mình thì a little bit chubby khá là béo, nên là mình khó chịu với thời tiết lắm, nhưng mà cũng không biết làm sao. Thế nên là mình đã lên Google mình tìm kiếm này, mình lên YouTube, mình đi khắp nơi mình tìm một vòng và cuối cùng mình đã tìm được vị cứu tinh để giúp cho remove những cái âm thanh mà ồn ào như là tiếng quạt, rồi là tiếng mưa, tiếng gió, mà ở Nghệ An mình thì hay mưa hay gió lắm. Thế nên là ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các cô một cái bí kíp mà mình đã sưu tầm được online và mình sẽ sharing lại. Ok, đó chính là cái trang web mà đang hiện lên trên màn hình của chúng ta, đó là trang web là Cribs. Ok, cái trang web này á, là một cái trang web mà mình cảm thấy là nó rất là ok, bởi vì có rất là nhiều lý do và ngay bây giờ mình sẽ cho các bạn trải nghiệm nhé. Và để trải nghiệm cái việc này thì đầu tiên là mình sẽ phải tắt cái Crib ở trên cái ứng dụng của mình. Sau đó thì mình sẽ cho các bạn nghe cái tiếng là ví dụ mình đang nói kèm theo tiếng quạt thì sẽ là như thế nào. Mặc dù bây giờ mình cũng bật quạt nhưng mà hơi lạnh ấy, thế là mình đã tắt đi rồi. Thế bây giờ mình đã chuẩn bị một cái tiếng âm thanh rất là ồn ào và náo nhiệt để tí nữa chúng ta cùng trải nghiệm nhé. Vậy thì bây giờ đầu tiên á thì mình sẽ phải tắt cái tiếng ghi âm bằng Crib đi đã. Ok, mình đã disable rồi, bây giờ là không có cái tiếng đấy nữa. Bây giờ mình sẽ chia sẻ cái màn hình của mình, các bạn đợi một chút xíu nhé. Alright, bây giờ chính là cái màn hình của mình đây. Ok, trên màn hình của mình bây giờ thì các bạn đang nhìn thấy cái app Cribs, là khi mà chúng ta đã tải về thì nó sẽ về như thế này. Và bây giờ mình sẽ ấn chế độ là Test Noise. Ok, bây giờ mình sẽ đeo tai nghe vào bước đầu tiên để tí nữa là nghe được cái noise nó như thế nào. Đầu tiên là mình sẽ đeo tai nghe vào trước, bởi vì mình đang dùng mic thu âm thì không nghe được tiếng. Và sau đấy thì mình sẽ mở một cái tiếng ồn khủng khiếp lên, và mình cảm thấy rất khủng khiếp để rất gần luôn nha. Đấy, tiếng rất là đau đầu đúng không? Hello everyone, welcome to my YouTube channel and my name is Teacher Alice. Nghe 5 giây thôi không thì sẽ khiến mọi người cảm thấy đau đầu. Hello everyone, đó. Welcome to my YouTube mọi người có channel thấy không and my name is Teacher Alice. Bên này, nghe 5 giây thôi không thì... Đấy, bây giờ nghe lại nhé. Hello everyone, welcome to my YouTube channel một bầu trời khác biệt. Teacher Alice. Bên này, nghe 5 giây thôi không thì... Đó, hello everyone, welcome to my YouTube channel and my name is Teacher Alice. Trong veo luôn đúng không ạ? Thì ở ngay cái tên của nó đã ok, hello thì các bạn đã thấy ở đây là nó đã nói là see the difference, right? Ok, bây giờ mình sẽ là turn nó on để cho mình có thể ghi âm tốt hơn. Ok, bởi vì giờ này 11 giờ đêm rồi nhưng mà cũng có thể rất là nhiều người ta đang đi qua đây. Alright. Và bây giờ mình đang dùng Crib và các bạn nhìn thấy trên màn hình của mình á, thì đây chính là cái Crib và mình sẽ ấn vào cái Enable Remove Noise này. Ok, vậy bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách mà chúng ta có thể sử dụng cái Crib này nhé. Rất là đơn giản thôi. Thì đầu tiên á, mình sẽ để cho các bạn một cái link là mình đã invite mọi người á, thì mọi người sẽ có 1 tháng sử dụng miễn phí. Còn nếu mà mọi người không dùng qua link á, thì mình sẽ có hình như là 240 phút trên 1 tuần miễn phí và kéo dài trong vòng 1 tháng. Đấy, vậy nên là các bạn tí nữa các bạn hãy ấn vào cái link mà mình để dưới cái description ấy, thì để các bạn có thể được dùng free 1 tháng để trải nghiệm. Và sau đấy nếu mà chúng ta thích thì chúng ta sẽ tìm cách để cho nó dùng được lâu hơn, hay là trả phí, hay là giới thiệu bạn bè để chúng ta được tặng cái thời gian sử dụng miễn phí nhé. Ok, và bây giờ thì khi mà bạn ấn vào cái link của mình á, thì mình sẽ hiện lên là a friend invited you to try Crib free for 1 month. Đó, chúng ta cứ có 1 month đã.
cứ sử dụng đã. Thì khi mà chúng ta đã đến được cái màn hình này rồi thì các bạn sẽ làm gì tiếp theo? Rất là đơn giản, chúng ta chỉ cần sign up with Google. Các bạn cũng có thể lựa chọn cái phương án trên, nhưng mà tại vì mình quen là sign up with Google ấy. Rồi ok, bởi vì đây là mình đã có tài khoản sẵn rồi, mình đã đăng nhập vào cái Google của mình sẵn rồi ở đây. Thì mình sẽ chờ nó loading thôi. Ở đây thì hiện tại là mình đang sử dụng cái Gmail của cô giáo là đồng nghiệp của mình, để tí nữa cô ấy sử dụng được luôn á. Thì khi mà nó hiện lên một cái hình như thế này thì các bạn sẽ ấn là Instant for Windows hoặc là for Mac, nói chung là tùy. Bởi vì đây là cái tài khoản dùng thử chứ không phải tài khoản crack, cho nên là Mac dùng thoải mái nha. Chúng ta ấn vào Install for, đó. Đây, các bạn thấy không ạ? Người ta hướng dẫn mình rất là kỹ, đó là open cái này ra này, xong đó run này, xong đó locate on the taskbar and get started. Và các bạn thấy là của mình ở đây bị lỗi mạng, nhưng mà không sao, mình đã có một bản dự phòng khác rồi. Thế thì bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem mình sẽ cài đặt nó lên như thế nào nhé. Đầu tiên là mình sẽ phải xóa cái bản mình đang dùng đi, đúng không? Bây giờ đang khá là yên tĩnh thì mình xóa đi chắc cũng không sao. Rồi ok, mình sẽ xóa cái bản mình đang dùng đi nhé. Mình sẽ xóa đi và mình sẽ cài lại từ đầu. Ok. Các bạn chờ một chút, quá trình nó đang xóa. Ok, và bây giờ nó không, mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm từ đầu luôn. Quit. Về cái trong lúc chờ đợi thì chúng ta hãy tám về chức năng của cái script này. Ở đây thì ok, từ từ, allow this make ok. Bây giờ là mình đang cài mới đấy, mình sẽ ấn yes. Rồi, xin lỗi, mình cũng không được high tech cho lắm, có thể là nó đang remove, để cho nó remove xong đã. Ok. Các bạn nhớ là chúng ta hoàn toàn có thể lấy được app ở trên Google nhé. Alright. Và thế là nó đã ok. Rồi, đây là bởi vì mình đã gọi là xóa cái cài đặt đi, đúng không? Bây giờ thì mình sẽ cài đặt lại nhá. Ví dụ như là các bạn mới toanh ấy thì các bạn sẽ cài đặt lại như sau. Khi mà chúng ta đã tải về như kia rồi thì mình sẽ chạy lại. Đấy, đây nó sẽ hiện lên những cái màn hình như thế này. Bởi vì mình biết rằng có rất là nhiều cô giáo cũng non về công nghệ thông tin, cũng giống như mình vừa rồi, cũng rất là bối rối ấy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ xem và có xem là nó có cải thiện gì cái phần record của chúng ta nhé. Bởi vì đây là một cái phần mềm rất là thân thiện thôi, theo mình thấy thì nó là thân thiện, nên là chúng ta cứ vô tư cài thôi. Ok. Thấy cũng chẳng mấy khi mình dùng đến cái biểu tượng này, bởi vì mình cho nó khởi động luôn cùng với Windows của mình, cho nên là cứ mỗi lần mà mình mở máy lên là nó auto nó dùng thôi. Đấy, các bạn thấy không ạ? Cài rất là nhanh, mình chỉ cần ấn finish. Đó. Bây giờ rồi, lần đầu tiên thì có thể là nó chưa chạy luôn, thì chúng ta chỉ cần ấn vào cái biểu tượng Chris này ở bên này thôi, đúng không? Đấy, nó sẽ khởi động ra ở ngay bên góc. Nó sẽ hiện lên cho một cái màn hình để mình login. Ok, bạn đã successful login. Trời ơi, nó sẽ rất là thân thiện, đúng không ạ? Đây, try again. Ok, bây giờ người ta sẽ hỏi các bạn là đây, ví dụ nhá, đây bạn Tình đây thì bạn ấy sẽ được phép sử dụng cái này, bạn ấy sẽ lựa chọn là Zoom hay là Slack hay là Skype hay là Hangout hay là Teams hay là other apps, đúng không? Đấy, ví dụ như các bạn thích dùng qua Zoom thì các bạn chủ yếu dùng để dạy học thì các bạn click vào Zoom. Còn như mình thì mình sẽ dùng cái tài khoản của mình và mình dùng qua OBS Studio. Ok. Rồi, bây giờ mình sẽ log out khỏi cái tài khoản này nha. Thì ở đây ok. Ok, every week thì các bạn sẽ có là 240 phút miễn phí. Cũng có thể là bởi vì mình đăng cài trên một cái địa chỉ IP nó giống nhau, thì các bạn cũng có thể hoàn toàn có thể check lại nhé.
Rồi các bạn nhớ là khi mà cái app mà nó hỏi thế này thì các bạn có thể hoàn toàn chọn Zoom. Còn ví dụ như mình là mình vừa dùng cả OBS cả Zoom thì tí nữa mình sẽ chỉ cho các bạn cái cách để mà vào Zoom để switch cái chế độ là lúc thì nó nhận OBS để quay màn hình, lúc thì nó nhận Zoom như thế nào. Còn nếu các bạn chỉ dùng primary, gọi là chỉ dùng có mỗi một cái loại là gọi là Zoom để dạy thôi, thì mình cứ mạnh dạn chọn Zoom hay là chọn Teams hay là chọn Skype tùy các bạn nhé. Ok, còn nếu không thì mình ấn Other Apps. Alright, nếu mà mình thích thì mình sẽ làm như thế. Ok, mình sẽ chọn giúp cô ấy là dạy qua Zoom nha. Ok. Next. Ok, got it. Alright. Còn ở đây thì cái phương thức sử dụng nó cũng rất là thân thiện thôi, thì chúng ta ấn vào cái dấu cộng. Ok. Create account. Đó, hôm nay là làm việc vào giờ này. Mình không biết vì sao vừa nãy mình vào Facebook cũng không được, mình nhìn nó có vẻ hơi mạng hôm nay hơi yếu ấy. Đấy, thế thì bây giờ mình sẽ log out ra. Đấy, và bây giờ mình sẽ vào cái tài khoản chính của mình. Đây. Mình sẽ đến đây và mình log out thôi. Đây, dấu 3 chấm. Sign out. Ok. Rồi. Và mình sẽ ấn Get Started Again. Mình sẽ ấn tài khoản của mình một lần nữa. Vì đấy là tài khoản của đồng nghiệp nên là thôi mình để cho đồng nghiệp của mình dùng thôi đúng không? Đây, mình sign out. Vẫn chưa sign out ở trên này, cho nên là mình phải sign out trước. Sign in with Google. Đấy, các bạn sẽ nó sẽ hướng dẫn, nói chung ý là nó muốn bạn sign in trên cái gì thì nó sẽ hướng dẫn bạn trên cái đấy. Ok. Sign out. Ok, bây giờ mình sẽ sign out rồi nha. Mình sẽ lên một giây, mình sẽ cố gắng sign out để sử dụng cái tài khoản của mình. Ok, wait a minute. Alright, bây giờ mình sẽ khởi động cái của mình lên. Cái của mình đây. Tài khoản của mình ở bên này. Oh no, xin lỗi, mình nhầm, mình không phải là sign up with Google mà mình sẽ mình mở nhầm tab, sorry mọi người, hồi hộp quá. Bây giờ mình sẽ mở một cái tab của mình lên, nhiều quá ha. Ok, Creeps, mình sẽ ấn Creep, đây Creep account, Creep login. Nó rất là dễ thôi đúng không? Mình hơi có bối rối một chút. Ok, mình sẽ sign in with Google. Đây là trong trường hợp chúng ta chuyển sang máy khác chẳng hạn đúng không? Tài khoản của mình tên khác mà, nên là mình phải dùng tài khoản của mình trước. Vừa nãy là mình chỉ thử để cho mọi người biết là nếu như mà chúng ta mới toanh thì làm thế nào, thì mình không dùng để cho cô kia cô dùng của cô ấy. Đấy, để đỡ phí cái thời gian của cô ấy mà. Ok, còn bây giờ chúng ta đang chờ đợi để nó login vào tài khoản chính của bạn Alice nè. Và khi mà nó đồng bộ trên web thì chắc chắn là ở dưới cái phần Creep này nó cũng sẽ tự đồng bộ thôi, cho nên là các bạn cứ chờ một chút nha. Ok. Bởi vì thật ra là mình có 2 tài khoản trên cái Creep này, cho nên là mình sẽ thử cả hai luôn. Đỡ chúng ta phải chờ đợi. Ok. Hôm nay đã quay phim vào một ngày trời hơi âm u, cho nên là mạng có thể hơi chậm một chút. Ok, let's see. Bởi vì cái này thì mình vừa nãy mình không có log out nên nó vẫn đang ở đây. Đấy là do mạng thôi. Ok. Thôi rồi, xong mình get started. Create account. Join, sign in. Ok. Đấy, nó đã trở về của mình rồi. Ok. Đấy, và các bạn thấy không ạ? Ở đây thì khi mà các bạn cắm cái microphone của các bạn vào ấy thì các bạn nhớ là active cái phần remove noise này nhé. Để cho nó có thể remove cái noise của bạn, và khi mà các bạn nói nó sẽ hiện một cái bảng lên đây này. Còn bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người là ví dụ như là mình đang dùng OBS, thì OBS là cái phần mềm để mình quay màn hình ấy. Thì bây giờ mình dùng Zoom và mình muốn dùng cả OBS cả Zoom thì mình sẽ làm như thế nào đúng không? Đầu tiên là khi mà lúc chọn ấy thì mình chọn OBS. Còn bây giờ khi mà mình chọn Zoom thì mình sẽ làm như thế nào?
Ok, rất là đơn giản thôi, đó là mình sẽ khởi động Zoom lên trước nha. Các bạn đợi một chút bởi vì dạo này có rất là nhiều người dùng mạng để dạy online ấy, cho nên là đôi lúc khởi động Zoom khá là khó. Hôm nay rất là xin lỗi mọi người vì để mọi người chờ lâu bởi vì mạng của chúng ta hơi bị lag. Và hiện tại thì mình cũng chưa có vào được Facebook, cũng không hiểu vì sao. Ok, Zoom đăng lên rồi. Các bạn chờ một chút. Đây, Zoom của mình đăng lên đúng không? Mình sẽ ấn vào cuộc họp mới này. Thì các bạn thấy là nó vẫn chỉ hiện là OBS vì nó đang nói bên OBS đúng không? Đấy, thế nên là các bạn sẽ ấn vào đây. Đấy, ấn vào cái nút mic này này. Các bạn sẽ chọn là Speaker Clips là tự nhiên là nó sẽ nhảy qua Zoom đây. Ok, không cần quay video đâu. Alright, đây này, các bạn nhìn thấy không là nó sẽ hiện lên là nó đang dùng cho cả Zoom nữa. Vậy thì các bạn nhớ là khi các bạn đang dùng OBS hoặc là một cái phần mềm nào khác mà các bạn muốn qua Zoom nó vẫn lọc tiếng cho Zoom của bạn ấy, thì các bạn nhớ ấn vào cái nút dấu mũi tên lên ở chỗ cái tiếng này này. Đấy, xong rồi bạn chọn là speaker là Clips. Đấy, kiểu thế. Còn nếu không muốn nó nữa thì các bạn ấn về giống như hệ thống vậy thôi. Đấy, rất là dễ dàng đúng không ạ? Trời, mình tắt Zoom đi nha. Ok. Vậy là chúng ta đã cùng nhau trải nghiệm rồi. Các bạn có thấy nó dễ dùng không ạ? Rất là dễ dùng đúng không? Đầu tiên thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ ấn vào cái link của bạn Alice gửi, hoặc là các bạn có thể tự lên thẳng ở trên app. Các bạn cứ lên Google và ấn Clips, thế là xong. Cái tên nó lên tất cả, nó sẽ remove mọi cái noise nền cho các bạn. Và thế xong rồi khi mà các bạn làm xong á, thì các bạn sẽ đăng ký, rồi khi đăng ký xong thì chúng ta sẽ sign up with Google hoặc là chúng ta sign up theo hình thức khác là tùy mọi người. Đấy, xong khi mọi người sign up xong thì nó sẽ tự báo qua một cái màn hình để cho mọi người có thể tải app xuống. Và khi chúng ta tải app xuống thì trên chúng ta đăng nhập thế nào thì lập tức ở cái app bên dưới nó cũng sẽ có tên đăng nhập là như thế. Yêu cầu ở đây là cần có mạng đúng không? Nó liên kết. Ok, tiếp theo nữa là khi mà chúng ta sử dụng app thì chúng ta nhớ là phải bật chế độ là remove noise. Ok. Và khi mà các bạn dùng cho nhiều cái ứng dụng khác nhau thì khi mà chúng ta đang chọn cái ứng dụng kia ấy, theo như kinh nghiệm của mình thì mình sẽ chọn ứng dụng là cho other apps, mình dùng cho OBS trước. Đấy, thế xong rồi khi mà mình muốn dùng Zoom thì mình sẽ khởi động Zoom lên và mình ấn vào cái mic và mình chọn vào cái nút là speaker là Clips. Ok, mình hy vọng rằng video của mình ngày hôm nay đã rất là hữu ích với mọi người rồi. Hy vọng mọi người có thể dùng Chris một cách hiệu quả trong lớp học online của mình nhé. Và nếu các bạn thấy thích thì các bạn nhớ quay lại và feedback cho mình nha. Ok, xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình ngày hôm nay. Goodbye.